Xin chào các bạn. Hôm nay, Hà Thanh sẽ giới thiệu món cơm gà Hội An, một món ăn đậm chất của phố cổ Hội An. Cách làm nguyên liệu: một con gà ta khoảng 1,5 kg, 3 chén gạo tẻ, một củ hành tây lớn thái lát mỏng, một bó rau răm, 1 trên 2 bó lá bạc hà, một quả đu đủ xanh nhỏ hoặc vài lát cà rốt và dưa chuột, 1 đến 2 tép tỏi băm nhỏ, bột nghệ để tạo màu cho cơm, nước mắm, đường, muối, tiêu đen và ớt, ở gà hoặc dầu ăn, chanh, hành phi và rau thơm tươi để trang trí. Các bước thực hiện: sơ chế gà và nước dùng, làm sạch gà và luộc trong nồi nước có nêm muối và một miếng gừng đập dập, luộc cho đến khi gà chín mềm, khoảng 25 đến 30 phút. Sau khi gà chín, vớt ra để nguội, giữ lại nước luộc gà để nấu cơm. Xé thịt gà bằng tay, cách này sẽ cho kết cấu thịt gà ngon hơn so với việc dùng dao cắt. Nấu cơm, vo sạch gạo và để ráo nước. Trong một nồi riêng, cho một ít mỡ gà hoặc dầu ăn cùng tỏi băm vào phi thơm, thêm một chút bột nghệ để tạo màu vàng đẹp mắt cho cơm. Cho gạo đã ráo nước vào và đảo đều trong 1 đến 2 phút cho đến khi mỗi hạt gạo được áo đều. Trong nước luộc gà đã giữ lại lượng nước như nấu cơm bình thường và cho vào nồi, nấu cơm cho đến khi chín mềm và thơm. Làm gỏi gà trong một bát lớn, trộn thịt gà xé, hành tây thái mỏng và rau răm. Pha nước sốt bằng cách trộn nước mắm, đường, một chút nước cốt chanh và ớt băm, tùy khẩu vị. Tưới nước sốt lên hỗn hợp gà và rau thơm, trộn đều tất cả để các nguyên liệu thấm vị. Trình bày và thưởng thức, múc cơm vàng ra đĩa, xúc gỏi gà lên trên cơm. Dùng kèm một bát nhỏ nước luộc gà trong làm món canh. Trang trí thêm với lá bạc hà tươi, dưa chuột thái lát, hành phi và một lát chanh. Những điều lưu ý: chọn gà, sử dụng gà ta sẽ cho hương vị thịt và nước dùng thơm ngon hơn. Hương vị của rau thơm, rau răm là loại rau gia vị quan trọng nhất của món ăn này. Hương vị cay nồng đặc trưng của nó là điểm khác biệt của cơm gà Hội An so với các loại cơm gà khác. Đừng thay thế bằng các loại rau thơm khác. Nước sốt là linh hồn, sự cân bằng của vị mặn, ngọt, chua và cay trong nước sốt chính là điều làm cho món ăn này trở nên hấp dẫn. Hãy điều chỉnh lượng nước mắm, đường, chanh và ớt để phù hợp với khẩu vị của bạn. Cơm gà Hội An, một món ăn đậm chất của phố cổ Hội An, Việt Nam, là một kiệt tác ẩm thực nổi tiếng với hương vị phong phú và kết cấu hấp dẫn. Không giống như món cơm gà Hải Nam, món này sử dụng thịt gà xé, trộn với các loại rau thơm tươi, hành tây và một loại nước sốt đặc biệt, tạo nên một món ăn có vị như gỏi gà. Hạt cơm màu vàng óng, được nấu trong nước luộc gà đậm đà, là lớp nền hoàn hảo cho hỗn hợp thịt gà hấp dẫn này, làm cho mỗi miếng ăn là một sự kết hợp thú vị của vị mặn, ngọt và chua cay. Đây là món ăn thể hiện tinh hoa của ẩm thực miền Trung Việt Nam. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo về các món ăn ngon, hãy nhấn nút đăng ký và theo dõi kênh YouTube HATHANHVN nhé. Hẹn gặp lại.